Trong tuần này, bạn sẽ nghe về các mô hình sequence to sequence, rất hữu ích cho mọi thứ từ dịch máy đến nhận dạng giọng nói. Hãy bắt đầu với các mô hình cơ bản, và sau đó vào cuối tuần này, bạn sẽ nghe về Beam Search, mô hình Attention, và chúng ta sẽ kết thúc bằng thảo luận về các mô hình cho dữ liệu âm thanh như giọng nói. Hãy bắt đầu thôi. Giả sử bạn muốn nhập một câu tiếng Pháp và bạn muốn dịch nó sang câu tiếng Anh vào tháng September. Như thường lệ, hãy sử dụng x1 đến x, trong trường hợp này là 5 để đại diện cho các từ trong chuỗi đầu vào. Và chúng ta sẽ sử dụng y1 đến y6 để đại diện cho các từ trong chuỗi đầu ra. Vậy làm thế nào bạn có thể huấn luyện một mạng neuron để nhập chuỗi x và xuất ra chuỗi y? Đây là một điều bạn có thể làm. Và những ý tưởng tôi sắp trình bày chủ yếu là từ hai bài báo này. Từ Ilya Sutskever, Aria Vilnius và Quackle, và bài báo kia của Kang Yuan Chu, Patven, Marian Bauer, Kekler, Kauser, Dmitry Badenil, Fatih Burgers, Roger Strang và Yoshia Benjo. Đầu tiên, chúng ta hãy có một mạng mà chúng ta sẽ gọi là mạng encoder, được xây dựng như một mạng RNN, và đây có thể là một GRU hoặc LSTM, đưa các từ tiếng Pháp đầu vào, mỗi lần một từ. Và sau khi tiếp nhận chuỗi đầu vào, mạng RNN sau đó xuất ra một vector đại diện cho câu đầu vào. Sau đó, bạn có thể xây dựng một mạng giải mã mà tôi sẽ vẽ ở đây. Mà nhận đầu vào là bản mã hóa được xuất ra bởi mạng encoder, được hiển thị màu đen ở bên trái, và sau đó có thể được huấn luyện để xuất ra bản dịch từng từ một cho đến khi cuối cùng nó xuất ra mã thông báo kết thúc chuỗi hoặc kết thúc câu. Khi đó bộ giải mã dừng lại. Và như thường lệ, chúng ta có thể lấy các mã thông báo đã tạo và đưa chúng vào tập hợp trạng thái ẩn tiếp theo trong chuỗi, giống như chúng ta đã làm trước đây khi tổng hợp văn bản bằng mô hình ngôn ngữ. Một trong những kết quả gần đây đáng chú ý nhất trong Deep Learning là mô hình này hoạt động với đủ các cặp câu tiếng Pháp và tiếng Anh. Nếu bạn huấn luyện một mô hình để nhập một câu tiếng Pháp và xuất ra bản dịch tiếng Anh tương ứng, thì điều này thực sự sẽ hoạt động khá tốt. Và mô hình này chỉ đơn giản là sử dụng một mạng encoder có nhiệm vụ tìm bản mã hóa của câu tiếng Pháp đầu vào, và sau đó sử dụng mạng decoder để tạo ra bản dịch tiếng Anh tương ứng. Một kiến trúc rất giống với kiến trúc này cũng hoạt động cho image captioning. Vậy, với một hình ảnh như hình ảnh được hiển thị ở đây, có lẽ bạn muốn nó được chú thích tự động là một con mèo đang ngồi trên ghế. Vậy làm thế nào để bạn huấn luyện một mạng neuron để nhập một hình ảnh và xuất ra chú thích như cụm từ trên kia? Đây là những gì bạn có thể làm. Từ các buổi nói chuyện trước về mạng convolution, bạn đã thấy cách bạn có thể nhập một hình ảnh vào một mạng convolution, có thể là AlexNet được đào tạo trước, và để nó học một bản mã hóa hoặc học một tập hợp các đặc trưng của hình ảnh đầu vào. Vậy đây thực sự là kiến trúc AlexNet. Và nếu chúng ta loại bỏ đơn vị softmax cuối cùng này, AlexNet được đào tạo trước có thể cung cấp cho bạn một vector đặc trưng 4096 chiều để biểu diễn bức ảnh con mèo này. Và vì vậy, mạng được đào tạo trước này có thể là mạng encoder cho hình ảnh. Và bây giờ bạn đã có một vector 4096 chiều đại diện cho hình ảnh. Sau đó bạn có thể lấy cái này và đưa nó vào một mạng RNN có nhiệm vụ tạo ra chú thích từng từ một. Vậy tương tự như những gì chúng ta đã thấy với dịch máy, dịch từ tiếng Pháp sang tiếng Anh, giờ đây bạn có thể nhập một vector đặc trưng mô tả đầu vào, và sau đó để nó tạo ra một chuỗi đầu ra, hoặc tập hợp các từ đầu ra, mỗi lần một từ. Và điều này thực sự hoạt động khá tốt cho image captioning, đặc biệt nếu chú thích bạn muốn tạo không quá dài. Theo như tôi biết,
Loại mô hình này lần đầu tiên được đề xuất bởi Jun Hua Mao, Wai Shu, Yi Yang, Jiang Quang, Shi Heng Huang và Alan Yo. Mặc dù hóa ra có nhiều nhóm đã đưa ra các mô hình rất tương tự một cách độc lập và vào khoảng cùng thời điểm. Vậy hai nhóm khác đã thực hiện công việc rất tương tự vào khoảng cùng thời điểm, và tôi nghĩ là độc lập với Mao, và cộng sự là Oliu Benioff, Alexander Toshiv, Sami Benjo và Dmitry Erhen, cũng như Andrzej Kaposai và Feifei Li. Vậy bây giờ bạn đã thấy cách một mô hình sequence to sequence cơ bản hoạt động, hoặc cách một mô hình image to sequence hoặc image captioning cơ bản hoạt động. Nhưng có một số khác biệt giữa cách bạn chạy một mô hình như thế này để tạo ra một chuỗi so với cách bạn tổng hợp văn bản mới bằng mô hình ngôn ngữ. Một trong những khác biệt chính là bạn không muốn một bản dịch được chọn ngẫu nhiên, có lẽ bạn muốn bản dịch có khả năng xảy ra nhất. Hoặc bạn không muốn một chú thích được chọn ngẫu nhiên, có lẽ không, nhưng bạn có thể muốn chú thích tốt nhất, chú thích có khả năng xảy ra nhất. Vậy hãy xem trong video tiếp theo cách bạn thực hiện việc tạo ra điều đó.